Trong cuộc sống ngày nay, thời kỳ của lối sống nhanh, sống hưởng thụ, thời kỳ mà những giá trị vật chất được đề cao, ai rồi cũng chú ý chăm lo cho hạnh phúc của riêng mình. Mọi người có xu hướng dần trở nên thụ động, vô cảm và xa cách nhau. Có lẽ khi nghe đến đây, có nhiều người cảm thấy lo lắng, suy tư và bất an vì bức tranh nhiều mảng tối đó. Nhưng không, trên bầu trời khuya vẫn có những ngôi sao tỏa sáng lấp lánh. Vẫn có những con người đang ngày đêm miệt mài gieo trồng những hạt giống tình yêu, chăm lo cho những mầm xanh hạnh phúc. Vẫn có những con người đang nỗ lực lan tỏa những điều tử tế đến muôn nơi. Để làm được điều tốt chưa bao giờ là dễ dàng, nhưng Chúa Giêsu đã từng nói: cứ xin thì sẽ được, cứ tìm thì sẽ thấy, và cứ gõ cửa thì cửa sẽ mở cho. Vậy cho nên nếu không tìm sẽ không bao giờ thấy, không gõ cửa, cửa sẽ không bao giờ mở. Không cùng nhau xây đắp thì mãi không có điều gì tốt đẹp được tạo nên. Và nếu các bạn cũng đang trong hành trình kiến tạo những điều tốt đẹp cho xã hội, tôi tin rằng bạn chắc chắn sẽ tìm gặp được một người đồng đội với trái tim rộng lớn, người mang trong mình sứ mệnh đi tìm hạnh phúc của mình trong hạnh phúc của người khác. Chị Nguyễn Đoàn Kim Sơn. Mọi người thường biết đến chị với các chức danh như sau: sáng lập Chủ tịch Hội đồng Quản trị Bách Khoa Group, sáng lập Cố vấn chuỗi hệ thống trường Bách Tuệ Đức, sáng lập Chủ tịch Hội đồng Quản trị chuỗi hệ thống trường xanh Tuệ Đức, sáng lập thành viên Hội đồng Quản trị Viện Đào tạo Bách Khoa, sáng lập Chủ tịch Hội đồng Quản trị Trường Cao đẳng Quốc tế Tuệ Đức. Ngoài ra, chị còn là diễn giả được nhiều người biết đến khi chia sẻ về các chủ đề lãnh đạo chính mình, quy luật gieo hạt, hạnh phúc tuổi già, hôn nhân hạnh phúc, doanh nghiệp hạnh phúc, vân vân. Hơn nữa, chị còn là một chiến binh không biết mệt mỏi trong việc tổ chức, đồng hành và hỗ trợ các khóa tu học nhằm thay đổi tâm thức con người, hướng mọi người tới sống một cuộc sống bình an và hạnh phúc hơn. Có thể thấy xoay quanh chị luôn là từ khóa hạnh phúc, cho nên mọi người còn biết đến chị nhiều hơn với vai trò là người sáng lập, kiến tạo chuỗi thành phố hạnh phúc và làng hạnh phúc, nơi mà sẽ giang tay đón nhận tất cả những ai đang gặp khó khăn, bất hạnh, đang tìm kiếm hạnh phúc để họ được trở về với bình yên, tìm thấy hạnh phúc từ chính nơi bản thân mình ở ngay giây phút hiện tại. Ít ai thấy được để đi tới thời điểm này, đó cũng là một chặng đường không hề dễ dàng đối với chị. Xuất thân trong một gia đình trí thức trung lưu, chị là con thứ hai trong số 4 chị em. Do người chị đầu đã là con gái, nên khi mang bầu chị, cả gia đình đều kỳ vọng chị sẽ là con trai. Có lẽ vì vậy, cho nên từ nhỏ tới lớn, chị có cách hành xử như một chàng trai. Đến khi học đại học, trường chị lựa chọn cũng là Đại học Bách Khoa, nơi mà số lượng sinh viên nam áp đảo nữ sinh. Khi tiếp xúc với chị ở giai đoạn trước, nhiều người sẽ dễ thấy chị là một người phụ nữ với tính cách mạnh mẽ, tinh thần chiến đấu vì lẽ phải và sự chủ động trong công việc rất cao, luôn trong trạng thái đối diện tới tận cùng để tìm ra sự thật. Và có một điều đặc biệt là chị sinh vào ngày 1 tháng 6 năm 1973, Ngày Quốc tế Thiếu nhi, ở nơi chị luôn có những khát khao làm những điều tốt đẹp cho xã hội với nội tâm trong suốt như một đứa trẻ. Sau khi tốt nghiệp Đại học Bách Khoa, chị nên duyên cùng ông xã là anh Trần Việt Quân, một con người, một diễn giả tuyệt vời, đã và đang nỗ lực trên hành trình chia sẻ, thay đổi tâm thức con người và kiến tạo cộng đồng sống tử tế. Sau khi kết hôn, hành trình lan tỏa điều tử tế của anh chị lại bắt đầu. Năm 1997, chị cùng ông xã thành lập cửa hàng Bách Khoa Computer đầu tiên, còn được viết tắt là BKC. Và cho tới năm 2014 đã có trên 80 cửa hàng cùng với hơn 1.000 nhân viên trong nước và ngoài nước. Doanh nghiệp BKC lúc này được định giá trên 1.000 tỷ, thuộc top 500 doanh nghiệp phát triển nhất châu Á. Từ năm 2010 tới năm 2014, các doanh nghiệp như Actioncode Đồng Nhân, Procare 24 giờ và Trung tâm Đào tạo BKE cũng được ra đời và phát triển. Dự án web sinh viên cũng được khởi động và thành trang web hỗ trợ sinh viên thu hút lượt truy cập lớn nhất tại thời điểm đó. Cũng trong giai đoạn này, tâm thức của anh chị có sự thay đổi lớn, luôn trăn trở về ý nghĩa của cuộc đời. Cho tới đỉnh điểm vào cuối năm 2014, trong cuộc họp cùng các nhân sự cao cấp của công ty, chị đã từng nói: chuyện gì sẽ xảy ra nếu chúng ta cứ mải mê trong vòng cơm áo gạo tiền và không làm được gì để giúp ích cho xã hội thay đổi?
Đây là bước ngoặt lớn đầu tiên trên hành trình của anh chị khi xác định rằng chỉ có giáo dục mới có thể thay đổi được xã hội, và trường Backway Tuệ Đức đầu tiên ra đời tại quận 2, thành phố Hồ Chí Minh vào năm 2015 với tầm nhìn là hệ thống trường tiên phong xây dựng ngôi trường hạnh phúc, nơi kết tinh của khoa học phương Tây và văn hóa phương Đông, lấy triết lý ba gốc rễ, đạo đức, trí tuệ, nghị lực làm nền tảng cốt lõi. Năm 2015 cũng là thời điểm khó khăn về tài chính nhất đối với anh chị, khi mà các chuỗi bán lẻ về công nghệ liên tiếp mọc lên, chuỗi cửa hàng BKC chịu sự cạnh tranh vô cùng lớn, thêm vào áp lực tài chính trong năm đầu mở trường là vô cùng cao. Nhưng bằng sự nỗ lực từ những ý niệm thiện lành, các doanh nghiệp do anh chị sáng lập đã vượt qua được thời điểm khó khăn này. Trong suốt khoảng thời gian đi tìm ý nghĩa của cuộc đời, cả hai anh chị đều có niềm tin vào giáo pháp của Đức Phật. Chị đã từng xuất gia gieo duyên và có pháp danh là Tùy Duyên. Đã có nhiều vị thầy tâm linh mà chị đã tìm tới, và vào năm 2016 là năm mà chị có bước chuyển ngoặt lớn trên tâm. Khi gặp được thiền sư Ottamathara, tiếp cận và thấm nhuần được pháp xả ly cùng với đức hạnh của Ngài, chị bắt đầu hành trình thực hành làm thiện pháp không giới hạn. Một trong nhiều điều mà chị học được đó là chỉ khi mình đi đáp ứng mong muốn của người khác thì bằng cách nào đó vũ trụ sẽ đáp ứng mong muốn của mình. Chị bắt đầu ủng hộ ông xã trên con đường chia sẻ thay đổi tâm thức con người. Trung tâm BKE được nâng cấp lên thành Viện Đào tạo Bách Khoa. Hệ thống bán lẻ BKC thay vì sang nhượng, anh chị để cho nó trên tiến trình sinh diệt tự nhiên và đã chuyển tiếp thành hệ thống Bách Khoa Group BKG, bao gồm tất cả các công ty thành viên mà anh chị đã sáng lập với sứ mệnh mới, cùng lan tỏa giá trị sống dựa trên triết lý ba gốc rễ, đạo đức, trí tuệ và nghị lực. Năm 2018, để triết lý giáo dục của mình được phát triển nhanh hơn, hướng tới mục tiêu xã hội hóa giáo dục, với mong muốn để mọi đứa trẻ đều có thể tiếp cận được với nền tảng giáo dục tốt, anh chị đã thành lập hệ thống trường xanh Tuệ Đức với điểm trường đầu tiên là trường liên cấp Thanh Hà tại Hà Nội. Và cho tới nay, hệ thống trường Backway Tuệ Đức đã đạt trên 20 điểm trường, hệ thống trường xanh Tuệ Đức cũng đã đạt gần 10 điểm trường, tiến gần hơn tới mục tiêu xã hội hóa giáo dục. Với những nỗ lực không ngừng đó, vào tháng 3 năm 2020, chị là gương mặt duy nhất trong lĩnh vực giáo dục được vinh danh trong danh sách Phụ nữ tự thân trong kinh doanh do Forbes Việt Nam công bố. Khi ta tới thế gian này với hai bàn tay trắng, và khi ra đi cũng chỉ với hai bàn tay trắng, trên tinh thần đó, mọi lợi nhuận khi sinh ra từ hoạt động sản xuất kinh doanh của hai anh chị đều quay trở lại đầu tư, đóng góp, xây dựng các dự án giải quyết các vấn đề của xã hội. Năm 2019, chị nhận thấy các thầy cô bên trường, phụ huynh học sinh, nhân sự trong hệ thống của mình và cả các đối tác của mình, dù trong tay có nhiều tài sản nhưng vẫn không cảm thấy hạnh phúc, gặp nhiều vấn đề về tâm lý, thậm chí có người còn bị trầm cảm. Chị quyết định thành lập làng hạnh phúc đầu tiên ở Hồ Tràm, Bà Rịa Vũng Tàu với 3 tiêu chí. Làng là nơi trở về bình yên, nơi để mọi người tu học và là nơi để mọi người quay về lối sống thuận tự nhiên. Sau hơn 1 năm hoạt động, làng đã giúp chữa lành cho rất nhiều người, nhận được sự hưởng ứng và lan tỏa của cộng đồng. Cho tới nay, đã có 7 cụm làng hạnh phúc được mở trên khắp cả nước. Năm 2020, trường cao đẳng Tuệ Đức ra đời với tầm nhìn kiến tạo nên hàng triệu con người vững nhân cách, giỏi tay nghề và sống cống hiến, trở thành biểu tượng niềm tin về chất lượng đào tạo con người tại Việt Nam. Song song với đó, từ năm 2020, hàng loạt các dự án xã hội được tiếp nối ra đời như Gieo hạt cùng vĩ nhân, Văn hóa đọc, Trí tuệ Việt Nam, Happy Homeschool, Sức khỏe thuận tự nhiên, Doanh nghiệp hạnh phúc, Câu lạc bộ thiền tỉnh thức, Câu lạc bộ lãnh đạo chính mình, Câu lạc bộ coaching chữa lành, vân vân. Và rất nhiều những dự án nữa đang được những cánh tay nối dài, những bạn nhân sự kế thừa của anh chị chung tay phát triển. Cùng nhìn lại những con số mà chị Nguyễn Đoàn Kim Sơn cùng với ông xã là anh Trần Việt Quân đã làm được. 32 trường học từ mầm non tới cao đẳng, 7 cụm làng hạnh phúc, hơn 2.000 nhân sự toàn hệ thống, hơn 21 triệu quyển sách và ấn phẩm được phát hành, hơn 80.000 học viên trong và ngoài nước. Mong nhận được sự đồng hành và sẵn sàng chung tay đồng hành với những dự án đúng đắn và mang lại lợi ích cho xã hội, tri ân và tiếp bước.
Những gì cần đến đã đến, những gì cần đi đã đi, chỉ còn lại đây những điều đã giác chi. Những gì cần nhớ đã nhớ, những gì cần quên hãy quên, buồn lo vương bận đều tan hết trong đêm. Hồi chuông vang tiếng vọng ngân lưu luyến, kệ kinh khép lại một ngày viên mãn. Trầm hương sâu lắng tỏa trong đêm vắng, Phật tâm tĩnh tại bình yên an lành. Thở vào thở ra mỉm cười nở hoa, Phật tâm đón nhận một đêm an lành.